walk long enough, the discomfort will go away. Good morning, everyone. Today is very rainy day in Rosemead, California. We're in Blue Mountain Temple. Hôm nay trời mưa ở Lưu Sơn Tự này. Thank you for coming. For us Californians, where it rains, we don't drive, we don't go outside at all. California này, dân này, mỗi lần trời mưa không ai ra khỏi nhà. And yet, so many of you showed up today. Nên nhiều người tới hôm nay. Primarily the children, a lot more children today. Ngày nay con nít tới rất là nhiều. I'm glad to see you all. Just to clarify things, we do have a children, is it happy children meditation class? Chùa chúng tôi có cái lớp thiền cho mấy em bé. So if you parents would like a break on Saturday morning, please feel free to bring your children to the temple. We teach them meditation. Then after lunch, is it? We're going to have a Chinese class as well. Beginners Chinese class. Rồi thành mời cái vị đem mấy em bé tới chùa. Rồi xong rồi học thiền, xong trưa xong thì có cái lớp tiếng Tàu cho mấy em. Chinese is not only a very useful language in the future, for future reference, tiếng Tàu là cái tiếng rất là thông dụng trong tương lai, but also the Chinese culture is very, very profound. Chuyện khác nữa là cái văn hóa người Tàu rất là thâm sâu. So it's good to learn the language and the culture. Thành ra học tiếng Tàu, học không thể cái ngôn ngữ không, học cái văn hóa nữa. Okay. Hopefully, do we plan to have like a calligraphy or something like that down the road as well when we move to the other bigger place, when we have more space? Trong tương lai, khi mà chúng tôi mà có chuẩn bị xong cái chùa bên kia đó thì rộng rãi hơn một tí đó, thì có lớp biên tiếng Tàu, calligraphy. It's very good. The calligraphy is also considered a form of meditation as well. Cái biên chữ Tàu đó là một cái loại phương pháp thiền nữa luôn nè. Alright? So why is it good to teach children meditation? Tại sao con nít nên thiền? Children should learn meditation because meditation because it's a great exposure for them to a skill they can use the rest of their lives. Con nít mà học thiền rất là tốt, cho nó thấy được một cái phương pháp nó có thể dùng được suốt đời của nó. Okay, this meditation is fundamental to the
fundamental skill in life. Sự thật á, thiền là một cái kỹ thuật căn bản của cuộc sống này. In a particular, the way we teach children meditation is very, very effective for them. Thực ra cái phương pháp thiền tôi dạy cho con nít nó rất là tốt. They're real flexible. They're still, the mind is still pliable. The body is still flexible. Cái thân tụi nó còn dẻo, và cái tâm tụi nó biết còn nghe lời. So that's why we train them. So we teach them about obeying instructions, teach them about discipline. Okay, thành dạy con nít như vậy, dạy nó biết vâng nghe lời người lớn, biết có cái kỷ luật. In particular, the mere process of getting them to train to sit in full lotus. Nhất là cái cách mà dạy nó ngồi thiền mà xếp bằng đó. Okay, if they can learn, all the children eventually should be able to sit in full lotus sooner or later. Con nít trước sau nó sẽ ngồi được kiết giặc. It's a matter of time. I remember when I was a novice at the Long Beach Monastery, about 45 minutes from here. Trước thầy làm sa di ở chùa Long Beach, this is about 23 years ago. We had a Malaysian boy. Nhưng tôi có một đứa em bé từ Mã Lai Á qua. He's 9 years old, 9 tuổi. And he couldn't sit in full lotus. Nó ngồi kiết già không được. Okay. In our program, we had a program. I was helping with the program to train young novices from 9 years old to 17 years old, 18 years old. Hồi đó thầy phụ trách đi theo giúp mà mấy ông thầy rèn luyện mấy sa di từ 9 tuổi cho tới 17 tuổi. There are about maybe 20 of them, như 20 người. Okay. And there's this boy here is aspiring from Malaysia. His mother gave birth to him and he is very, very sick. Lúc mà em bé này sinh ra bên Mã Lai Á đấy, và mẹ sinh ra thì nó bệnh hoạn lắm. And she's Chinese, Chinese Malaysian, người Tàu. So she went to the temple and they advised her to make a vow to the triple jewel that if the boy survives the illness, they give the boy to the triple jewel. Lúc mà em bé bị bệnh như vậy đó, thì gia đình người Hoa đó mới vào chùa mới khuyên là nếu như mà bác sĩ mà chữa không được á, thì khấn nguyện với Tam Bảo rồi sẽ cho em bé này nếu em bé khỏe mạnh. And lo and behold, the boy got well. Đứa con, thằng em bé nó lành, nó bệnh, nó hết bệnh. Okay, no medication, whatever, just miraculously he got well. Mỗi nhiên không cần bệnh thuốc men gì hết, mà bệnh hết. And so the mother remembered the vow. So when he was 9 years old, he was old enough to take care of himself. They sent him to Master Shenhua's temple, preparing him to become a young novice. Thành khi tới 8-9 tuổi đó, mà thấy nó được khỏe mạnh, bà mẹ mới nhớ cái lời nguyện như vậy, bà mới gửi nó tới cái chùa Ngài Tiên Hóa để mà cho nó xuất gia, chuẩn bị cho nó xuất gia. Now in our training program, in our young Shami program or young novice program, cái chương trình sa di chúng tôi, we all sit in full lotus. Chúng tôi ai cũng ngồi trên kiết già hết. It's like this is the only way to sit for us. Ngồi trên ngồi kiết già thôi, đó là tự động. And so the boy couldn't sit in full lotus. Thằng nhỏ nó không ngồi được kiết già. His legs are this, he crossed the legs in a comfortable position. His knees are up in the air, about 6 inches up in the air. Lúc mà ngồi chỉ xếp bằng chân mà thôi đó,
chưa phải là bán già nữa thì cái chân á, cái đầu gối nó hở lên khoảng chừng 6 inch. Okay. And so they made fun of him. Of course the other boys made fun of him. Mấy đứa bé khác nó chọc quê này. And he's very unhappy about it. Nhỏ nó buồn lắm. And the monk in charge, master hẩn trả. Thì thầy hận trưởng đó, đó là làm sếp của cái chương trình huấn luyện đó. He says, this won't do. Ông nói là cái này không được. Cannot let this boy become a shami. Không thể cho nó làm xuất gia được. If he cannot sit in full lotus. Ngồi kiết già không được, không cho xuất gia. Okay. So and they didn't know what to do, so they told me, Hằng Trạng gave me an order. He says, you teach him how to sit in full lotus. Thì ông mới ra lệnh thầy, Hằng trưởng mới ra lệnh thầy đó là dạy thằng bé nó ngồi kiết già. Okay, and quickly, lẹ lên nữa. And so I taught the boy, dạy đứa em bé đó, and in around 2-3 months time, he was in full lotus with his legs flat. Thầy dạy nó, huấn luyện cho nó còn nổi trong 2 tháng, 3 tháng đó, bắt nó liền mỗi ngày. I train him every day, and 2-3 tháng xong thì chân nó ngồi mà kiết già mà thẳng nó dẹp xuống đất nữa. There's no in full lotus, his legs are flat on the ground. So it's amazing. The children can learn very fast. Thành ra đứa con nít á, nó dạy nó mà đúng á, nó tiến bộ rất là lẹ. Okay, and so the point here is that children can learn very quickly. Con nít nó học rất là lẹ. And more importantly, why do we go through this process? Tại sao dạy làm cái gì? Because of the magical secret about the full lotus posture. Tại vì cái bí mật của cái kiết già này that we chant, traditional chant meditation knows about. Tại vì cái bí mật này cái thiền tông đại thừa mình biết cái đó. In Mahayana meditation, chant meditation, when we meditate, we sit in full lotus. Back then in China, you go to a chant monastery, you sit in chant meditation, you have to be in full lotus, period. If not, we beat you up until you can. I think. I wasn't there in China, so I don't know. Thầy nghĩ là bên Tàu hồi đó chắc chắn là họ nhấn mạnh họ biết cái bí mật của cái ngồi kiết già này. Thành ra ai mà không ngồi kiết già được thầy nghĩ chắc họ đánh đó, cho tới khi mà ngồi được luôn. Okay. So it's out of compassion, trust me. The Chinese are very compassionate. The Chinese chant masters are very compassionate. Thì thiền sư người Tàu rất là từ bi, thành đánh đó là vì lòng từ bi. So anyway, so we know about the secret of chant meditation. Is one of the foundation is the full lotus posture. Là một cái bí mật của thiền tông mình đó, là cái kiết già này. Okay. And unfortunately, now the Chinese chant teachers don't teach it anymore. Rất tiếc bây giờ ngay cái thiền tông người Tàu không dạy như vậy luôn nữa. Okay. My master and myself are probably the only few teachers left who insist on training you in chant meditation. Thầy Tuyên Hóa với thầy là hình như 2 vị sư mà thầy biết là nhấn mạnh cái thiền kiết già, because it's difficult, nó hơi khó một tí. And that's why they're afraid that the people here in this country are weak and they cannot handle the difficulties. Họ sợ, mấy anh thầy sợ là ở đây người Mỹ ta hơi yếu mềm, thành ra ta không sợ, không thích cái khó khăn. For us, it's the difficulty is a chance for you to rise the occasion. Khó thì con nít, con người lớn có cơ hội để mà chịu khó. You apply yourself, you work harder.
That's the nature of the Chan training. Cái thiền tông mà cái vị luyện á, là làm cái khó. You practice, you try to do something that's difficult for you. Muốn thiền là làm cái mà cái vị làm không được, nó khó làm. Is it clear? If you meditate and it's only easy and it's very pleasant for you, nếu cái vị thiền mà chỉ thấy là muốn cái thoải mái, không có gì khó khăn, khó chịu hết đó, then you'll be stuck. Cái vị sẽ kẹt. You'll be stuck where you are. So that's why it's the secret in Chan training is that we ask you to do more and more difficult things that it's difficult for you, and that as you get higher, that you don't like to do. Thành ra cái bí mật của huấn luyện thiền là cái vị làm những cái mà nó khó làm. Rồi xong rồi càng ngày càng cao thì càng làm cái mình không muốn làm. Is it clear to you? Is it clear? Starting out, we ask you to sit in full lotus, to train you to sit in full lotus because it's difficult, because it's unpleasant. Chúng tôi bắt đầu dạy thiền là bằng cách bắt cái vị ngồi kiết già thì cái vị khó chịu. Okay? So you endure the physical discomfort from the leg discomfort, the back discomfort, the small back discomfort, okay, your waist discomfort. Lúc ngồi kiết già như vậy, cái đầu gối nó khó chịu, your ankle discomfort, cái mắt cá nó khó chịu, cái hông cái vị nó khó chịu, okay. That's the first part of the training, and that therein lies the genius of the Chan training, if you will. Cái đó là cái mà cái đặc sắc của cái thiền tông mình, cái tuyệt vời của thiền tông mình. Okay. If you're willing to do that, you get such fantastic benefits, miraculous benefits at some times. Những cái vị chịu khó làm như vậy đó, cái kết quả nó có nhiều khi nó tuyệt vời, không thể tưởng tượng được. Okay, and that's the foundation of Chan training. Đó là cái căn bản của thiền. Okay, so first you need to face the physical discomfort. You learn to train yourself to bear the physical discomfort. Bắt đầu là mình luyện một cách là mình chịu khó nhận cái đau chân. Leg pains is very undesirable, especially to the soft Westerners. Okay, you guys, the Westerners' culture is aversion to pain and suffering. The Asians are not as averse because we have no choice but endure pain and suffering. At least in my generation. Okay. Cái người Tây phương thì ta không thích cái đau, cái khó chịu. Còn người Á Châu thì cái văn hóa nó đã phải nhận cái khó khăn, cái khó chịu rồi. It's an Asian culture that we are accustomed to endure pain and difficulties. Người Á Châu văn hóa người như vậy đó. Okay. Whereas so that's what understandably it's very here in the U.S. in the West people are not trained to sit in full lotus anymore. Bởi vì cái bên Âu Châu với người Tây phương không ai dạy cái kiết già như vậy đó. It's like contrary to the culture, the value system here. You know, like why would you get up early on Saturday morning to go to the temple in the rain and then endure discomfort when you could be sleeping in until 10, 11 o'clock? So it doesn't make sense to you.
Thành ra nó có cái nó vô lý đối với người Tây phương. Rồi ta thích ngủ sáng, ngủ thứ bảy ngủ nhiều hơn tí, mà đằng này phải thức dậy sớm rồi còn phải đi nhận cái đau nữa. But if you do that, it gives you same thing with the children. Tại vì nếu cái vị nhẫn như vậy đó, thì nó do cái vì một cái lời giống như cho những đứa con nít. Even the children have a hard time articulating this. Đứa con nít nó chưa giảng nghĩa cái vị được. But the mere fact, if they're able to receive the training in these postures, half lotus to full lotus. Tại vì đứa con nít đó, children are trained to sit in half lotus, right? Am I correct? A lot of us consider full lotus. We start with half lotus. Okay, we start at half lotus with children. Con nít bắt đầu bản dạng. And then majority of the children already are able to sit in full lotus. Đại đa số mấy em là ngồi được kiết già rồi, which makes it most likely that all of them sit in full lotus because of peer pressure. Thành ra có một em, chỉ cần một em bé ngồi kiết già được thì tất cả em sẽ ngồi được kiết già. You only need one kid to sit in full lotus for the whole children class to sit in full lotus. That's my experience. Thì cam đoan cái việc cần một em ngồi kiết già là tất cả mọi em đều ngồi kiết già. And the nice thing about this meditation training for children, and they will experience it, is that when they cross the legs like that, khi mà ngồi kiết già được như vậy, ngồi xếp bằng được như vậy, they will experience something that's immediate, nó tự động. Okay, will what? Children, how do you feel when you sit, when you meditate? Can you articulate it? Có ai nói mấy em có ai biết không? When you meditate, how do you feel? Feel nothing. Okay, that's excellent. You no pain at all? Oh my goodness. Hurting, pain, apayo. I mean, Korean is apayo. Okay. Ajumani apayo. I mean, very, very painful. I feel pain. You feel pain. I feel normal. You feel normal. Some people say, "Oh, I don't have any problems." See how much pressure it is? Huh? How about you? I feel pain. Pain. Yes, pain. Pain. It hurts. It hurts. The hurt, the pain, leg pain there is very good for them. I feel relaxed. You feel relaxed. Thank you. Thank you very much. Hello? Really? Có một... Pain still. You feel hungry. Yeah. Hungry. Yeah. Well, because you are such good sports, today I think I have Lulu. Was it Japanese candies you gave me last week? What is it? Sweets. Okay, because the children are such good sports today, after lunch we give them some Japanese sweets brought here, flown here from Japan, yes? Last week, from Japan. Thank you. That's from Lulu. Courtesy of Lulu back there, right there. The lady there. Yeah. Okay. Hey, children, did you hear that? You're going to have some Japanese sweets today after lunch. Okay? I hope there's enough. All right. So what happens is when you meditate, especially once the children overcome the discomfort in the legs, they all
will feel the mind will calm down. Okay. Và khi mà mấy đứa em bé mà nó bớt đau chân rồi, hết đau chân rồi đó, okay, thì cái tâm nó sẽ lắng xuống. So they will experience peace of mind. Nó sẽ thấy được cái an lạc của cái thiền. Why is it important? Tại sao nó quan trọng? Even though they don't know what it is. Okay, mặc dù nó không biết cái gì hết đó. Okay, because once they experience this, một khi nó thấy được cái đó rồi đó, okay, it's something that can only be achieved through meditation. Cái an lạc này chỉ mấy em bé chỉ thấy được khi mà ngồi thiền thôi. It's automatic. If they sit in full lotus, wouldn't be long, minutes, and their mind will calm down. Và khi mà em bé được ngồi kiết già một cách thoải mái rồi á, nó chỉ cần xếp bằng một cái tâm nó lắng xuống ngay. It's guaranteed. It will the mind will calm down. They will experience it. Okay? And as a skill, that means they acquire the skill, they develop a skill to calm their mind down by crossing the legs. Nói cách khác, em bé đó được huấn luyện là lắng cái tâm xuống bằng cách xếp bằng cái chân. Think about it. Where else can you go to learn how to calm your mind down? Quý vị nghĩ, quý vị muốn lắng cái tâm xuống, quý vị đi học ở chỗ nào bây giờ? So the children are given the training that we should all receive. We should have all received a long time ago ourselves. Quý vị thấy không? Em bé nữa được huấn luyện cái phương pháp là lắng cái tâm từ nó xuống, và chúng ta đáng lý phải được học lúc còn nhỏ. You agree? As you get older, okay, it's so important for us to calm our mind down because it helps us cope better with stress. Okay, energize ourselves. Người lớn quý vị thấy mình cần lắng cái tâm xuống để mình có thể đối phó với cái sự căng thẳng tinh thần nó hữu hiệu hơn. Okay, all right. So this is why this is why we make the effort. I've been talking about this for several years now. And several years ago, I said eventually we'd like to have a children meditation class, okay, to train them. Vậy mấy năm trước thầy đã nói rồi, thầy muốn trong tương lai mình có cơ hội sẽ dạy lớp thiền cho em bé. I assure you that it's very beneficial for the children, nó rất là tốt cho mấy em, okay, and they'll come to a happy environment, to they're exposed to a kind of a calm and peaceful environment of the temple. Nó tới cái chùa nó gặp được cái môi trường nó là được yên tĩnh và nó rất là lành mạnh cho em bé. Okay, they can be exposed to the adults who are calm, who are kind, who are compassionate. Thấy được những người lớn được bình tĩnh, người lớn có lòng từ bi. So it's very good influence on the children. Rất tốt cho mấy em. All right. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Okay. And so today we're starting a Chinese class again, and that's under the efforts of Nancy, Master Xianren, and Master Xianshun, XSXR, and Nancy. All right. Thành ra chúng tôi có lớp cho mấy em. All right. We're starting out small. Don't go too fast because there are complications. Okay, it's not that simple. Chúng tôi sẽ phục vụ cho những người tới chùa. We'd like to. We're doing this to assist the people who come to the temple. Để
Yeah, we're not that crazy about exposing it to just anyone, okay? Chúng tôi muốn phục vụ cho những người tới chùa thôi, okay? Chứ không phải là bất cứ ai cũng ấy đâu, because it's too complicated, okay? A lot of liabilities involved, okay? Có mấy cái this country is too crazy. This này xứ này nó lộn xộn lắm. All right, so as I was saying earlier, as I said earlier, the part of the basis of the Chan meditation training is to ask you to do something that is difficult, okay, and not natural, because therein lies the genius of the Chan training. Thành ra thầy hồi nãy thầy nói đó, cái huấn luyện thiền đó, nó bắt đầu bằng cách là chúng tôi khuyến khích quý vị làm một cái chuyện mà nó khó làm. It's part of the test, if you will. Cái đó là một cái thử thách nữa luôn đó. Okay? Chan meditation, by the nature of the training, is a test. Cái thiền tông thiệt ra là cái thử thách. You know that? We are constantly being tested. All of us, including myself. Tất cả chúng ta đó đang bị thử thách. Now Master says, everything is a test to see what you do. If you fail the test, you have to start from square one again. That's very Chan right there. Chan meditation right there. Ngài Thiên Hóa Ngài nói là tất cả đều là cái thử thách. Mà để coi thử quý vị làm cái gì, mà quý vị mà chọn trật á, thì bắt đầu lại. Okay. So if you are and go through this practice, this training here, vì qua cái thử thách, những cái huấn luyện này, we will have to pass through a lot of tests. Vì cần qua những cái thử thách khác nhau. Okay. For example, ví dụ, that young lady back there had to fly from very far to come here to receive instructions, personal instructions. Thì chẳng hạn cái bà cụ đó từ Seattle tới đó, bà phải bay tới đây, okay, để được dạy. And before she got here, she listened to, she got our materials online, listened to our audio tapes, right, videos and so forth. Thì khi tới đây thì nghe pháp trên YouTube này nọ. And she had a lot of questions, có nhiều cái thắc mắc lắm, even doubts, okay, cái nghi vấn, nghi hoặc. And that's part of the test. Cái đó là thử thách luôn, okay. And then so unless you can overcome those tests, then she came here, and what did we do? Tới đây làm gì? What is it? Yeah, she got lost in the airport or something like that, right? Airplane delayed or got lost in a luggage or something. Taxi driver was waiting for you. I was there. The taxi driver was waiting for you. But your plane... But we had the wrong place each other. Oh, the wrong place. Rồi tới đó thì tới phi trường thì ông taxi ông đợi cái chỗ sai. And then she came here. We almost had no food left for her. Tới trễ thành hết ăn sắp hết rồi. And then after lunch, what did we do? Sau ăn trưa làm cái gì? What did we do? We made her sit. Ăn trưa xong bắt ngồi. Yes. How many hours? She laughed. Ngồi 2 tiếng đồng hồ. 2 hours. She took a bathroom break and 3 more hours right away. Ngồi 2 tiếng xong rồi đi phòng tắm, xong ngồi tiếp 3 tiếng nữa. So 5 hours. Okay. And she's still here. If I were her, I'd be on my plane back.
to Seattle, or I'm at a hotel, Disneyland hotel, something like that. Okay, forget it. I'm too old for this. 79 tuổi mà ngày đầu làm như vậy. The first day. Okay? And she's still here. This lady is crazy. Nhưng mà này bất bình thường. Too old for Okay? this. So lots of tests. Too old. Okay? Too old. The nature of the test in Chan is that you'll be tested to the point, to your breaking point. Cái thiền tông mình dễ sợ lắm. Quý vị thử thách tới hết sức quý vị luôn. Your breaking point. If you can endure it, you can make progress. Quý vị mà chịu được, quý vị sẽ tiến bộ. That's our secret. Don't give up. Okay? Don't be afraid of the leg pains. Đừng có sợ cái chân nó đau. Okay? So that's why in Chan meditation we start first with the physical test, the physical pain test. Thành cái thiền, huấn luyện thiền là bắt đầu bằng cách là huấn luyện bằng cái thân của quý vị. Okay. Most of you hate sitting with your legs crossed. Đại đa số quý vị là ai cũng ghét xếp bằng cái chân. Okay. I know people have been coming to the temple almost a year now. She still complains, I still hate this. Okay. Mọi người tới đây gần 1 năm rồi vẫn không thích như thế. Okay, that's part of the test. Okay, the physical discomfort is the first test. Là cái thử thách đầu tiên là cái thân nó khó chịu. And then what? If you do that, then you move on to a little bit tougher test. Càng ngày nó càng khó thêm một tí. Eventually, it becomes tests of your mind. Bắt đầu nó chuyển thành cái thử thách của cái tâm của quý vị. Test of the mind. Don't think you can sit the 5 hours is it. Meditation is not sitting just a long sit. There's a lot of tests. Okay? Thiền đừng nghĩ là ngồi lâu không đâu. Phải qua những cái thử thách. And so as my students get higher and higher, học trò thì càng ngày càng cao lên. Okay, the tests are a lot harder. Càng ngày cái thử thách của học trò thì càng ngày nó càng khó. Okay, so do not be surprised if one day you come to the temple, I'm only monk left. They're all scared. They all run away. Nên mà thấy quý vị đừng có ngạc nhiên một ngày nào tới chùa cũng như thấy học trò thì nó biến mất hết. Too scared. They all fail. Thất bại. No guarantee. It's how tough it is for them. Okay. For you, we take it easy. Don't worry. Với người tài gia chúng tôi là nhẹ tay hơn một tí. Okay. Why? Tại sao như vậy? Many of you, when you're able to endure the physical discomfort, your physical ailments lessen. Những khi mà quý vị mà chịu khó nhận cái đau chân, đau đầu gối đó, thì những cái bệnh của thân quý vị nó bớt một tí. Yes or no? Invariably, if you endure the leg pains, your body gets better. This gentleman here, he's been coming, but last week he started enduring the leg pains more, and you can look at him and you can tell he has a lot more energy than last week. Yes or no? You feel more energized, and the back pain doesn't bother you as much. Correct? Cái ông này một tuần thôi đó, ngày lần trước cái dài bắt đầu giờ ông tới lâu rồi. He's been coming to the temple, we ignore you because we don't dare touch you. Okay, I know all you here are averse to pain, so we won't touch you until you ask for help. Quý vị tới đây, quý vị không sợ đau chân, tôi không đụng quý vị. We don't touch you at all. We don't force upon you. But if you feel like you want to go through the training, you regret it. Quý vị mà đòi được huấn luyện, ráng mà chịu. Okay. So anyway,
So invariably, if you endure the leg pains, the body heals better, becomes healthier. You become healthier. Thành ra cái vị nhận cái đau chân đó thì cái thân thể cái vị nó bớt bệnh, nó khỏe, lành mạnh hơn. Alright? So that's why when after a sit, I ask you to walk around to check who's limping, who's still limping. Thành ra mỗi lần mà thầy mà ngồi sau một tiếng biểu cái vị đứng dậy đi nhiễu, thầy liếc coi thử ai đang đi cà nhắc. Okay. I like it when people limp. Okay. Thầy thích, you're supposed to limp. Đi phải đi cà nhắc một tí. It shows you tried. You push yourself more than you have to. Đi cà nhắc nhiều có nghĩa là cái vị ngồi lâu hơn là cái vị đáng lý ngồi. Okay? If you sit just right, it's no limping, no pain. You limp because you went a little bit too far. Yes? Anh đi cà nhắc là tại vì ngồi hơi quá lố một tí. And that's how your body heals itself. Và như vậy, cơ thể, believe it or not, that's a Chan secret. Cái đó là cái bí mật của thiền thông. And then as you get higher, your body get used to you know, the children in no time will be able to sit in lotus without any problems. Con nít bắt đầu nó ngồi kiết già, nó không có vấn đề hết. Then we go into mental training. Yes. After the children can sit for an hour without any problems, I'll teach you next. Okay? One thing at a time. So next you be trained, you receive mind training, bắt đầu huấn luyện cái tâm của quý vị. Okay? Why is it important? Tại sao nó quan trọng? Because the mind training here will help you overcome your what? Huấn luyện cái tâm sẽ làm gì? Overcome your what? What mind problem do you have? Tâm quý vị có vấn đề gì? What problem do you have? Afflictions, phiền não. What kind of affliction in particular? Temper, anger, yes? Let's talk about anger. Angry at your wife, at your husband, your boyfriend, girlfriend, yes or no? Giận chồng, giận vợ, yes? Lots of anger. You know the only person, by the way. You talk to married people, they're very angry at their spouses. Yes or no? I'm going out on a limb here because I'm not married, but quite often married people are very angry at their spouses. Okay? They have this built-in resentment over the years. Cái mà nó cái giận nó dồn dập, nó chồng chất từ rất nhiều năm rồi. Okay, it's commonplace. Okay, and they let it out on their children và táp con mình. Okay, so part of this child meditation will help you resolve all those mental issues. Thành những cái huấn luyện thiền này giúp quý vị đối phó với những cái that's called mental illness, bệnh của tâm, including anger, greed, giận, tham lam, okay, jealousy, đố kỵ, and then as you get even higher and higher, càng ngày càng cao lên, okay, you'll be trained in how to deal with your depression. Very difficult to deal with it. You have to be very high level before you can handle your own depression. Cái việc phải tới trình độ cao lắm, rất cao. Very high level. Okay. Very high. Do not think that you can handle depression on your own. Càng ngày quý vị tới trình độ rất là cao, quý vị mới được dạy cái phương pháp để mà đối phó với cái bệnh chán đời của quý vị. Yes, sir.
Master, I'm finding that after a few years of practicing, one thing that's real obvious to me personally is my heart seems softened. And softer, and I mean, and you I'm more become like receptive. you cry a lot easier? Not necessarily crying, but sympathy and empathy for others, and not approaching any kind of dissension with the same kind of hatred, more of an understanding, well, I don't know that person's side of the story. I don't know why they're acting that way. It's called patience. I shouldn't judge. Yes, Patience. You become I more find patient. that too, yes. It's mentally more pliable. Just like your legs more pliable, your mind becomes more pliable. Yes. Cái huấn luyện này á, nàng nói là cái chân quý vị nó lỏng, và quý vị tới cái phần tâm của huấn luyện tâm là cái tâm quý vị nó uyển chuyển hơn nữa. Okay, the mind becomes more pliable, more patient, kiên nhẫn hơn. Excellent, thank you. Okay, and let me get, since some of you have these issues here, some of you have depression. You know that is it's a very difficult thing to deal with on your own. It's possible, but Chan training, from our experience, has been that personally I was severely depressed. Cá nhân thầy bị chán đời trầm trọng lắm. Okay, very severely depressed. Okay, and through Chan training, I was able to get to a level I able to get rid of it myself. Okay, tới trình độ thiền có thể tự giải quyết được cái vấn đề chán đời này. And so there's hope, but it's a lot of hard work, and that's the only way I know of to handle depression. Cách duy nhất mà thầy biết được. I know medication doesn't do. Thầy biết uống thuốc không được. Okay, and you can talk all you want. You can reason all you want, but you can't handle it. Cái vị muốn dùng cái trí, cái vị giải quyết không được. Okay, and that's why that in order to get to the point where you're able to handle depression, tới cái trình độ cái vị or manic, okay, hoặc là chán đời, hoặc là bị bệnh hưng trầm cảm, or paranoia or something, hoặc là all these types of mental illnesses, những cái loại bệnh khác nhau này. Okay, you're able to handle it all. Cái vị có thể giải quyết được. Okay. However, in order to get there, để muốn tới đó, okay, you need to go through all these training. You need a foundation in order for you to reach that level. You need to have a set of skills before you can get there. Muốn tới đó, cái vị phải có những cái kỹ thuật, có những khả năng mới có thể làm được những cái chuyện đó. Alright, so it's the training is wonderful. Thành ra cái chiều nó sâu lắm, cái chiều sâu này rất là sâu. Alright, any questions? So that's why Chan training is very complete training. Cái thiền nó rất đầy đủ. So your children come here, they'll be trained both physically and mentally as well. Okay. Thành ra con nít tới học này được dạy về cái thân và cái tâm luôn nữa. Okay. Alright? Any questions? If not, then let's go to lunch. Không ai thắc mắc, mời quý vị đi dùng trưa. Thank you all. Let's go.